các bạn, hôm nay Vinmax sẽ hướng dẫn các bạn lắp ráp máy cắt cỏ đẩy tay. Đây là toàn bộ sản phẩm sau khi chúng ta đã được khui thùng. Khi mọi người mua về thì ở bên mình sẽ gửi video lắp ráp cho các bạn, nên là các bạn hoàn toàn yên tâm. Mình sẽ xếp đầy đủ các cái bộ phận phụ kiện ra như thế này để chúng ta dễ dàng trong việc lắp ráp hơn. Đầu tiên thì chúng ta sẽ lắp phần bắp chuối vào khung và sau đó là sẽ lắp động cơ lên. Mọi người sẽ bắt ốp vào 4 vị trí lỗ và sau đó thì mình sẽ dùng lục giác để siết chặt. Tiếp đến chúng ta sẽ lắp phần chân trống. Thì phần chân trống này sẽ giúp cho máy được giữ thăng bằng khi mà chúng ta để máy đứng yên. Kèm theo đó là chúng ta sẽ lắp phần tay cầm, tay kéo đẩy. Bước tiếp theo chúng ta sẽ gắn phần cần có chứa đầu bò vào phần đuôi của bắp chuối và chúng ta sẽ siết ốc cố định bằng lục lăng. Và chúng ta sẽ lắp phần còn lại của khung để cho chiếc máy cắt cỏ của chúng ta được chắc hơn. Nên mọi người sẽ siết ốc bắt từ khung sang đến phần cần. Mọi người thao tác giống như kỹ thuật viên bên mình đang làm. Sau đó thì chúng ta sẽ lắp tấm chắn cỏ. Tác dụng của tấm chắn cỏ giúp chúng ta đảm bảo được an toàn trong quá trình mà chúng ta cắt cỏ, sẽ không bị cỏ văng vào trong người. Sau đó thì chúng ta sẽ lắp phần lưỡi. Ở đây thì mình sẽ lắp một chiếc lưỡi hình chữ nhật vào phần đầu bò. Ngoài ra thì mọi người có thể lắp các loại lưỡi tròn, các cái búi đánh cỏ, búi cọ rong rêu. Mọi người siết chặt nhé. Mọi người yên tâm là phụ kiện tháo lắp thì sẽ đi kèm theo máy. Tiếp đến thì chúng ta sẽ lắp phần dây ga từ phần khung vào đến phần động cơ. Mình sẽ quay chi tiết cho các bạn. Đầu tiên thì các bạn sẽ phải tháo cái phần ốp này ra và chúng ta sẽ dùng lục lăng để siết ốc, nới lỏng ốc để mình có thể lấy được cái dây điện của phần động cơ. Mọi người lưu ý là dây màu nào đi với dây màu đấy ạ. Màu đỏ đi với màu đỏ và màu đen đi với màu đen. Chúng ta sẽ nút hai cái vào với nhau là được. Đấy, mọi người nhìn các bạn kỹ thuật viên bên mình đang làm này. Đấy, nối hai đầu với nhau. Và sau đó thì chúng ta sẽ lại đeo ốp lên để bảo vệ máy. Vậy là chỉ với những thao tác đơn giản, chiếc máy cắt cỏ đẩy tay Honda GX35 đã được hoàn thành. Tiếp đến chúng ta sẽ đổ xăng và nhớt cho máy cũng như là thao tác để vận hành máy. Đầu tiên chúng ta sẽ đổ xăng. Dung tích của bình xăng ở đây là 0,65 lít. Thì tùy vào nhu cầu sử dụng của mọi người mà mọi người sẽ đổ xăng cho phù hợp. Tiếp đến thì chúng ta sẽ đổ nhớt. Nhớt ở đây mình sử dụng nhớt 4 thì. Và sau khi mọi người đổ thì mọi người sẽ đo 2/3 thăm nhớt ạ. Tiếp đến thì chúng ta sẽ nhấn nút bơm xăng 5 lần. Và sau đó thì chúng ta sẽ gạt le gió. Chúng ta sẽ giật nổ máy. Vậy là chiếc máy của chúng ta đã hoạt động. Ngoài chức năng cắt cỏ thì mọi người hoàn toàn có thể gắn thêm lưỡi xới hoặc là lưỡi sạc cỏ để sử dụng cho cái nhu cầu phù hợp của mình. Một sản phẩm mình mua máy cắt cỏ nhưng mà kèm theo đấy thì mình có thể là mua kèm theo lưỡi xới cũng như là lưỡi sạc cỏ để mà mình có thể sử dụng 3 trong 1 để tiết kiệm chi phí và không cần tốn quá nhiều máy móc thiết bị để trong gia đình. Để được tư vấn thêm về sản phẩm cũng như mua hàng thì mọi người hãy liên hệ đến số hotline 024 38 38 3456 hoặc truy cập vào website máy móc việt.vn. Để có những trải nghiệm thực tế với sản phẩm thì mọi người hãy ghé tại địa chỉ 258 Phạm Văn Đồng, phường Cổ Nhuế 2, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.